Em nhỏ này ổn không, còn đi làm ở công ty cũ. Con đi sớm về hôm nhưng mà đồng lương vẫn không khi đủ. Đồng nghiệp của em thế nào, trong thang máy có chào với nhau? Có nói qua nói lại và những cuộc họp có đà bới nhau? Sếp của em thế nào, dở tính hay thường gắt gỏng? Anh ta có thương nhân viên hay thường buông lời sắc mỏng? Em còn thiếu ngủ trong những lần phải chạy deadline. Em quên ăn quên uống, quên cả việc trả lại tóc tai. Những đôi giày cao gót chắc còn làm đau em. Và tiền bao nhiêu cho đủ, ai biết ngày sau em. Mắt em còn mỏi không, 8 tiếng nhìn màn hình. Những tối đi về đơn độc, em thấy lòng mình lặng thinh. Và đừng để đời chỉ là những chuỗi ngày được chấm công. Miệng cứ như nắng hạ, nhưng trong lòng thì chớm đông. Nếu mà mệt quá, giữa thành phố sống chồng lên nhau. Cùng lắm thì mình về quê, mình nuôi cá và trồng thêm rau. Chết là bạc nắng, khi nắng tóc em hoa vàng. Chiều nay đi giữa thành phố, em bỗng thấy sao mơ màng. Tìm cho mình một không gian, thật bay nhạc làm em chill. Ta muốn em, phiêu giật cả.